thêm một em Pro Fender gắn S350 về tỉnh nha mọi người ơi. Đây Pro Fender quá xuất sắc luôn, S350 nha, về là gắn như zin mì ăn liền nha mọi người ơi. Đó, anh em nào bỏ tỉnh đó, là thích gắn luôn là mình sẽ gắn tại chỗ luôn nha mọi người nha. Đó thì tại vì biết sao, nhiều khi về tỉnh mọi người không biết đó, với lại mình sợ nó bị chảy cuộc á, nên mình cũng kêu mọi người là nên tốt nhất là nếu mà mua luôn combo của mình thì mình sẽ gắn sẵn cho mọi người luôn nha. Đó mọi người thấy ok chưa, quá xuất sắc luôn nha. Cái này núm ở đây tăng chỉnh thiệt nha, tại vì anh này anh thích màu đỏ nên anh quất thêm cặp màu đỏ luôn cho nó xuất sắc nè. Đó đây là mình đang giáp cây thứ hai nha mọi người. Ở đây sẽ được bảo hành là 3 năm nha bạn, 1 năm đầu là mình sẽ đổi mới toàn bộ nha, 2 năm sau là sửa chữa tốn không có tốn phí nha. Ở đây là nó sẽ tặng kèm thêm cho mọi người cặp lò xo nữa này. Đó, để khi nào cái này nó có bị chảy thì mọi người có thể thay ra được luôn nha. Rồi, làm rất là tỉ mỉ cho anh em luôn, thấy không? Rồi bây giờ mình sẽ tăng sẵn hết cho mọi người về chỉ việc ráp lên xe thôi nha. Cái gì vậy? Tăng nát ra nó ra nè, thấy trắng nhắn ngay đây ra. Rồi lên lại à. Rồi ok. Đó nha, em sẽ tăng sẵn cho mọi người về, mọi người ráp lên xe thôi nha. Rồi sau đó thì mình sẽ cuốn lại về để gửi đi tỉnh nha mọi người. Xong rồi ok. Đây là sau khi là mình đã hoàn thành cho cặp một cặp rồi nha mọi người. Đây là HPA nha. Rồi phục Pro Fender chính hãng 100% nha mọi người. Thêm hai cái chén chân phục này. Đó, thấy không? Ok chưa? Quá xuất sắc luôn nha. Anh em nào mà đứt thì chơi liền nha. Nhúng em như ô liền là có thiệt nha mọi người. Nếu như mà không nhúng em như ô liền thì người ta đâu có mua nhiều như vậy, đúng không? Cũng như là cái màu này lên là bao đẹp nha mọi người.